Dân chơi nhìn phát biết ngay đây là Switch gì. Có thể những anh em nhập môn phím cơ vào giai đoạn 2020, 2021 sẽ không quá xa lạ với mẫu Switch huyền thoại này. Đây là KTT Kangwai, 3 pin với mức giá chưa tới 2K cho một Switch. Em này thì cho chất âm nổ vừa phải, để mà so với những mẫu Switch hiện nay thì mình thấy cũng hơi tịt. Nhưng với những anh em newbie muốn nhập môn với một mẫu Switch giá rẻ, Kangwai vẫn là lựa chọn ổn áp. Anh em nghe thử sound test nhé.